Chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo xin chia sẻ với các bạn về vấn đề bệnh tiểu đường hay đái tháo đường. Trong 30 năm công tác, thông thường những lời tôi được hỏi trước khi trả lời nhận kết quả xét nghiệm cho bệnh nhân chính là: bác xem cho em kết quả thế nào, hôm nay mấy chấm, tôi có bị tiểu đường hay không, đại loại là như vậy. Vậy thì hôm nay bác sĩ Bảo sẽ đưa ra những con số đặc biệt cực kỳ quan trọng mà đáng cần phải được lưu tâm để các bạn cùng nhớ. Đó là những con số đặc biệt cần lưu tâm nhé. Con số thứ nhất, giá trị bình thường của đường huyết của người bình thường là bao nhiêu? Cái này thì phải nói là thế này: nếu như chúng ta nhịn ăn trong vòng 8 tiếng hay phổ thông nhất hàng ngày, có nghĩa là ta nhịn ăn sáng đi xét nghiệm, đấy là bình thường. Còn bình thường có thể nhịn từ 8 tiếng thì giá trị đường huyết bình thường tiêu chuẩn ngày nay ta nằm trong giới hạn từ 3,9 cho đến 5,6 milimol trên lít. Nếu dưới 3,9 có nghĩa là chúng ta đã bị hạ đường huyết, mà lúc đấy là đói rủn chân tay rồi vã mồ hôi nọ kia, đấy là biểu hiện của hạ đường huyết. Từ trên 7 milimol trên lít thì sẽ là tiểu đường. Đó là cái chỉ số, hai cái chỉ số mà chúng ta đưa ra cái ranh giới giữa bệnh tiểu đường và người bình thường. Thế thì thực tế có một cái ranh giới ở trung gian nữa, tức là lúc nãy bác sĩ nói là từ 3,9 đến 5,6 và trên 7, tức là 7,1 trở lên để là tiểu đường. Vậy con số mà từ 5,6 cho đến 7 thì gọi là gì? Những giá trị đường huyết ở trong cái khoảng này thì những người này nằm trong cái giới hạn gọi là rối loạn hấp thu đường huyết hay là rối loạn dung nạp đường, mà cái người này nguy cơ đái đường trong tương lai hay là tiền đái đường hay còn gọi là tiền đái đường. Như vậy là có ba cái khoảng: một cái khoảng bình thường 3,9 đến 5,6, khoảng thứ hai là trên 5,6 cho đến 7, khoảng thứ ba là bên trên 7, tức là 7,1 trở lên. Chúng ta phải luôn nhớ như vậy. Các con số tiếp theo, trong trường hợp mà chúng ta chót ăn rồi, khi chúng ta ăn sáng hoặc trong bất kỳ thời điểm nào trong ngày mà chúng ta đã từng ăn, có nghĩa là khoảng trong vòng 2 tiếng, ăn trong vòng 2 tiếng hoặc có phải là bất kỳ thời điểm nào trong ngày, chúng ta vẫn có thể kiểm tra giá trị tiểu đường. Tuy nhiên khi nhận được kết quả, chúng ta phải khai với bác sĩ khám lâm sàng, với bác sĩ kê đơn rằng giá trị đường huyết này là đối với tôi đã từng ăn trong khoảng mấy giờ đó. Thì với những cái người đã từng ăn hoặc là kiểm tra bất kỳ thời điểm nào trong ngày, giá trị cho phép của chúng ta là dưới 7,8 milimol trên lít. Nhớ nhé, dưới 7,8 milimol trên lít. Còn trong trường hợp mà trên 11,1 milimol trên lít, cho dù ăn hay không ăn, chúng ta đều bị đái đường. Như bác sĩ Bảo đã nói, nếu như chúng ta mà làm xét nghiệm trong bất cứ thời điểm nào trong ngày thì cái khoảng thời gian mà cái khoảng giá trị mà từ 7,8 đến 11 thì được gọi nó tương đương với lại cái người mà nhịn ăn, là tương đương, nó gọi là rối loạn dung nạp nhé, rối loạn hấp thu. Tương đương với người nhịn ăn là từ 5,6 cho đến 7, thì ở đây là 7,8 cho đến 11. Đấy. Còn 11,1 thì là đái đường rồi. Đó là những cái con số rất đặc biệt mà cần phải nhớ. Tuy nhiên là những cái người mà rối loạn dung nạp ấy, thì người ta còn có những cái nghiệm pháp nữa, nghi ngờ. Những người rối loạn này thì rất là quan trọng, là vì có thể là ông bác sĩ này làm sai sao? Hôm qua tôi làm có 5 phẩy, sao hôm nay ông lại làm 6 phẩy hoặc 7 phẩy? Chính thế nó mới là rối loạn dung nạp. Tức là lúc thì nó là bình thường, lúc thì nó cao lên. Đó. Thế thì phải làm một cái nghiệm pháp nữa, gọi là nghiệm pháp tăng đường huyết. Để gì? Mục đích là gì? Để xác định xem là anh có đúng là có cái nguy cơ đấy không. Thì cái nghiệm pháp nó như thế này.
Người ta pha 75g glucose trong 200 đến 300 ml nước rồi uống. Trước khi uống lấy một mẫu, tính là 0 giờ. Sau khi uống 1 tiếng và ở tiếng thứ hai, tức là giờ thứ hai sau khi uống, nhưng mà đường huyết nó vẫn trên 11,1 mmol trên lít, thì chứng tỏ rằng đó là người đã bị bệnh tiểu đường. Còn bình thường sau 2 giờ thì nó phải về cái giá trị bình thường như cái người bình thường, tức là 5,6, dưới 5,6 mmol trên lít. Đó là biện pháp tăng đường huyết. Một cái giá trị cực kỳ quan trọng nữa mà bác sĩ Bảo giới thiệu ở đây, tức là chỉ số HbA1c. HB tức là cái hemoglobin viết tắt. Cái này thì nó dẫn giải là gì? Giá trị của nó hằng định trong vòng 3 tháng mà nó không thay đổi do với chế độ nhịn ăn hoặc thay đổi do chế độ kiêng khem của người bệnh. Mà bản thân do cái đường huyết nó cao thì nó mới gắn vào trong hemoglobin của hồng cầu. Mà đời sống của hồng cầu là trong vòng 120 ngày, tức là 3 tháng. Chính vì vậy mà nó rất ổn định. Nó đánh giá cái khả năng là cái hiệu quả của cái việc cho thuốc đã hợp lý hay chưa, có hiệu quả hay chưa, hay có cần phải thay đổi đơn thuốc về liều lượng hay là nồng độ hay không. Đó là cái giá trị HbA1c. Cái giá trị bình thường của nó thì dưới 6,4%. Xin các bạn lưu ý là như vậy. Tóm lại, chúng ta cần nhớ những chỉ số như sau. Giá trị bình thường của đường huyết từ 3,9 cho đến 5,6 mmol trên lít. Giá trị chẩn đoán tiểu đường có 2 trường hợp. Một là khi nhịn đói thì là trên 7,1 mmol trên lít. Thứ hai, vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày thì cái giá trị của tiểu đường luôn luôn là 11,1 mmol trên lít. Và cái thứ ba nữa là giá trị HbA1c phải nhỏ hơn 6,4%. Ở một cái giá trị khác, tức là trường hợp mà rối loạn dung nạp hấp thu đường, thì nó nằm ở hai cái khoảng. Một, nếu nhịn đói thì nó từ 5,6 cho đến 6,9 hoặc là 7 mmol trên lít. Trong trường hợp làm bất kỳ thời điểm nào trong ngày mà giá trị đó từ 7,8 cho đến 11 mmol trên lít thì đó chính là rối loạn dung nạp hấp thu đường. Cái giá trị này chúng ta cần, để chẩn đoán chắc chắn, chúng ta cần làm 2 lần ở trung tâm xét nghiệm có uy tín, đó là trong bệnh viện. Thì nếu như là giá trị trên 7,1 mmol trên lít thì chúng ta hãy đến bệnh viện và làm 2 lần cách nhau khoảng 7 ngày, xem là nó có đúng duy trì đúng cái nồng độ hay đấy hay không. Nếu mà 2 lần liên tiếp với cái cơ sở tin cậy như vậy, ta có thể đoán rằng chúng ta đã bị tiểu đường. Bên cạnh cái triệu chứng nó không điển hình nữa thì chúng ta càng phải xét nghiệm xem là đây nó có phải là tiểu đường hay là rối loạn dung nạp đường, tức là tiền tiểu đường, hay là một lý do nào khác. Xin mời các bạn nên định kỳ kiểm tra đường huyết. Kể từ những năm 40 tuổi trở lên thì mỗi năm chúng ta kiểm tra 1 đến 2 lần. Nếu phát hiện nguy cơ, đặc biệt là những cái nhóm mà nằm trong cái giới hạn rối loạn dung nạp, thì chúng ta nên có cái kế hoạch chế độ dinh dưỡng, tập luyện và kiêng khem để nó phù hợp để ngăn chặn cái bệnh tiểu đường diễn ra trong tương lai. Để giải quyết những vấn đề này thì bác sĩ Bảo sẽ làm cái YouTube tiếp theo. Và bây giờ, nếu như các bạn yêu thích và cảm thấy có ích ở cái video này thì hãy cho bác sĩ Bảo
một lời bình luận hoặc là ấn đăng ký kênh để bác sĩ Bảo có cái động lực làm video tiếp theo. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.